Bonds là gì? Bonds và stock khác nhau như thế nào? Làm sao để đầu tư vào bonds? Trong video này, mình sẽ giải thích rõ ràng chi tiết về sự khác biệt giữa bonds và stock và hướng dẫn các bạn cách chọn những gói bonds thích hợp để đầu tư. Hello tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã đến với channel của mình. Nếu như đây là lần đầu tiên các bạn xem video của mình thì ở channel này mình sẽ chia sẻ kinh nghiệm của mình trong việc đầu tư an toàn dài hạn và hành trình của mình trên con đường tiến đến độc lập tài chính. Nếu như đây là những gì các bạn quan tâm thì hãy subscribe để chúng ta có thể cùng nhau đồng hành. Bonds hay còn được gọi là trái phiếu là một khoản vay mà bạn cho ai đó mượn để lấy tiền lời. Và khi khoản nợ đó đáo hạn, số vốn của các bạn sẽ được hoàn trả lại. Hầu hết tất cả chúng ta đều rất là quen thuộc với bonds. Ví dụ như các bạn cho người nhà của các bạn mượn tiền, thì đó cũng là một dạng bonds. Chỉ có điều là mình không lấy tiền lời của người nhà mình mà thôi. Ví dụ như các bạn cho một người không thân lắm mượn tiền, thì các bạn hay hỏi họ viết cho các bạn một tờ giấy nợ để chứng minh là người ta mượn tiền của mình. Thì trong cái thế giới tài chính, bonds chính là những cái tờ giấy nợ đó. Và trong nhiều trường hợp nếu như con nợ không có đủ khả năng trả lại số vốn cho mình thì mình được phép chiếm đoạt tài sản của họ một cách hợp pháp. Dân gian người ta hay gọi là siết nợ đó. Đó là lý do tại sao người ta hay nói là đầu tư vào bonds sẽ an toàn hơn là đầu tư vào stocks. Ví dụ như mình cần 100.000 để mở tiệm nail mà mình không có đủ vốn, mình hiện tại chỉ có 50.000 thôi. Thì để huy động được cái số vốn 100.000 đó, mình sẽ có hai cách. Cái cách thứ nhất là mình sẽ đi mượn tiền của bạn mình. Ví dụ như mình mượn con Mai 25.000, rồi mượn thằng Toàn thêm 25.000 nữa. Và hứa là sẽ trả cho tụi nó 5% tiền lời trong 5 năm. Trong cái trường hợp này là con Mai và thằng Toàn mua bonds của công ty mình. Có nghĩa là tụi nó là chủ nợ của mình. Thì không cần biết cái tiệm nail của mình làm ăn có được hay không, đắt hay ế. Mỗi năm mình phải có trách nhiệm trả cho mỗi đứa 1.250 đồng tiền lời. Và sau 5 năm mình bắt buộc phải trả lại số 25.000 tiền vốn cho hai đứa nó. Thì nếu như con Mai và thằng Toàn mua bonds của cái tiệm mình thì sau 5 năm tiền lời của tụi nó chỉ có 6.250 đồng mà thôi. Cái cách thứ hai đó là mình sẽ đi kiếm người hùng vốn để mở tiệm nail chung. Ví dụ như Mai hùng vô 25.000 và Toàn cũng hùng vô 25.000. Có nghĩa là tiệm nails này sẽ có 3 người chủ. Mình chiếm 50%, Mai và Toàn mỗi đứa chiếm 25%. Trong cái trường hợp này, Mai và Toàn mua stock của công ty mình. Và mình không có trách nhiệm phải trả tiền lời hay tiền vốn gì cho tụi nó cả. Nếu tiệm nails làm ăn khấm khá thì đứa nào cũng có tiền. Còn nếu tiệm nails làm ăn thua lỗ thì đứa nào cũng không có tiền. Ví dụ như sau 5 năm giá trị của tiệm nail tăng lên thành 200.000. Có nghĩa là cái cổ phần của mình được tăng từ 50.000 lên thành 100.000. Và cổ phần của Mai và Toàn được tăng từ 25.000 lên thành 50.000. Các bạn có thể thấy đó, đầu tư vào bonds tuy là an toàn hơn nhưng phần lợi nhuận không cao. Cái công ty nó làm ăn có tốt hay không hay là làm ăn có được hay không thì cái số tiền lời của bạn vẫn vậy. Nó không có tăng nhanh bằng stocks. Cho nên nếu như các bạn muốn tiền của các bạn tăng nhanh và lẹ thì stock là lựa chọn thích hợp hơn. Khi mà chọn bonds để đầu tư thì các bạn nên lưu ý tới hai yếu tố sau đây. Thứ nhất đó là mức độ uy tín của cái tổ chức đó. Và thứ hai đó là lãi suất. Cũng tương tự như là khi mình đi mượn tiền ngân hàng vậy thôi. Nếu như điểm tín dụng của mình tốt thì mình sẽ trả tiền lời thấp. Và nếu như điểm tín dụng của mình không tốt thì mình sẽ phải trả tiền lời cao. Thì bonds cũng tương tự như vậy. Những tổ chức có điểm tín dụng tốt họ sẽ trả tiền lời thấp. Và những tổ chức có điểm tín dụng không tốt họ sẽ trả tiền lời cao. Làm sao mà mình biết được tổ chức nào có điểm tín dụng tốt và tổ chức nào có điểm tín dụng không tốt? Thì nó cũng tương tự như là cái điểm tín dụng của mỗi cá nhân bọn mình vậy đó. Sẽ có một công ty đứng ra đánh giá cái điểm tín dụng của những cái tổ chức này và sẽ công khai cho mình biết. Điểm tín dụng của những tổ chức này sẽ được gọi là credit ratings và nó được xếp theo cái thang bậc từ 3 chữ A cho tới 2 chữ A, 1 chữ A, rồi 3 chữ B, 2 chữ B, 1 chữ B, rồi xuống tới C và D. Thì những công ty mà có điểm tín dụng 3 chữ A là những công ty rất là có uy tín và hầu như là không có khả năng quỵt nợ.
Còn những công ty có điểm tín dụng C hoặc là 3 chữ C là những công ty không có uy tín và có rất là nhiều khả năng quỵt nợ. Cho nên khi mà các bạn chọn những công ty hoặc là những tổ chức để mua bonds của họ thì các bạn nên lưu ý về cái phần điểm tín dụng nhiều một chút xíu. Tuy những công ty hoặc là tổ chức có điểm tín dụng cao họ trả tiền lời thấp, nhưng mà an toàn thì vẫn hơn. Bởi vì nếu như họ trả tiền lời cao mà họ quỵt nợ thì cũng vậy thôi. Bonds thì sẽ có hai dạng. Dạng thứ nhất là government bonds, là bond của chính phủ. Và dạng thứ hai là corporate bonds, là bonds của những công ty tư nhân. Khi các bạn mua government bonds có nghĩa là các bạn cho chính phủ mượn tiền. Và khi các bạn mua corporate bonds có nghĩa là các bạn cho những công ty tư nhân mượn tiền. Thông thường thì bonds của chính phủ sẽ có tiền lời thấp hơn là bonds của những công ty tư nhân, bởi vì sự rủi ro sẽ thấp hơn. Để đầu tư vào bonds thì cũng tương tự như khi các bạn đầu tư vào stock vậy đó. Trước tiên các bạn cần phải có một cái tài khoản đầu tư. Các bạn có thể mua bonds ở trong tài khoản Roth IRA, Traditional IRA, HSA hoặc là bất cứ một cái tài khoản đầu tư nào đó. Nếu như các bạn đã có một tài khoản đầu tư rồi và các bạn đang mua stock trong cái tài khoản đầu tư đó thì các bạn vẫn có thể mua bonds ở trong cùng một tài khoản đầu tư. Các bạn không cần phải mở một tài khoản khác để mua bonds. Khi mua bonds thì các bạn vẫn có thể mua bonds riêng lẻ hoặc là mua bond funds. Bond funds là một cái gói mà nó chứa bonds của rất là nhiều tổ chức khác nhau. Có thể lên đến hàng trăm hoặc là hàng ngàn bonds để đảm bảo tính đa dạng. Cho nên đối với những bạn mới bắt đầu thì bond funds là một lựa chọn khá lý tưởng. Để lựa những cái gói bonds thích hợp để đầu tư thì trước tiên các bạn vào cái trang web của Vanguard và bấm vào Personal Investors. Sau đó các bạn bấm vào Investing và chọn Vanguard ETFs. Rồi sau đó các bạn bấm vào đây. Thì khi các bạn kéo xuống dưới đây nè, cái chỗ này họ để là US Bond ETF nè. Có nghĩa là những cái gói đây là những cái gói bonds. Thì các bạn cứ việc lựa những cái gói này để đầu tư mà thôi. Ví dụ như mình bấm vào cái Total Bond Market đi. Thì cái gói này sẽ có mã là BND. Cái gói này sẽ có cái expense ratio là 0.035%. Có nghĩa là nếu như các bạn đầu tư 10.000 vào cái gói này thì mỗi năm các bạn phải trả khoảng 3,5 đồng tiền phí quản lý. Hiện tại cái gói này được giao dịch với khoảng 88 đồng một share. Trong cái gói này, ngay cái biểu đồ ngay đây nè, thì trong năm nay cái gói này được lời khoảng 7%. Trong 3 năm thì mỗi năm lời khoảng 5%. Trong 5 năm thì mỗi năm lời khoảng 4%. Trong 10 năm thì mỗi năm lời khoảng 3,5%. Và từ cái ngày cái gói này được thành lập thì mỗi năm lời khoảng 4,47%. Nếu như các bạn bỏ 10.000 vào cái gói này vào năm 2010 thì ở cái thời điểm hiện tại các bạn có khoảng 14.000. Thì các bạn có thể thấy đó, trong 10 năm mà mình lời được có 4.000 mà thôi. Ở dưới đây họ sẽ cho các bạn thấy cái sự phân bổ của họ trong cái gói này. Thì khoảng 60% là họ đầu tư vào bonds của chính phủ. 3,8% là đầu tư vào những tổ chức có đánh giá là 3 chữ A. Khoảng 3,7% đầu tư vào những tổ chức có đánh giá 2 chữ A. 12,7% đầu tư vào những tổ chức có 1 chữ A. Và 20% đầu tư vào những tổ chức có đánh giá là 3 chữ B. Và nếu như các bạn muốn coi những cái gói bonds ở trong Fidelity á, thì các bạn cũng vào fidelity.com và bấm vào Investment Products và chọn cái này. Xuống dưới đây các bạn bấm vào Bond ETFs. Thì ở dưới đây nè, họ cũng có những cái gói Fidelity Total Bond hoặc là Fidelity Corporate Bonds, rồi các bạn cứ việc chọn những cái gói bond để tham khảo thôi nhé. Để mình tổng kết lại nha. Thứ nhất, bonds là một khoản tiền vay mà mình cho ai đó mượn để lấy tiền lời. Thứ hai, đầu tư vào bonds sẽ ít rủi ro hơn là stock, nhưng đổi ngược lại lợi nhuận sẽ ít hơn. Thứ ba, khi chọn bonds mình nên để ý tới hai yếu tố, đó là điểm tín dụng và tiền lời. Thứ tư,
Khi mua bonds, mình có thể mua bonds riêng lẻ hoặc là bond funds. Thông thường người ta hay phân bổ cái số tiền đầu tư của họ giữa bonds và stock để đảm bảo cái tính đa dạng. Và có một cái công thức mà rất là nhiều người hay dùng, đó là họ sẽ lấy 100 trừ cho cái số tuổi của họ, sẽ ra phần trăm mà họ nên đầu tư vào stocks. Ví dụ như Huyền 30 tuổi thì Huyền sẽ lấy 100 trừ 30 bằng 70. Có nghĩa là Huyền nên đầu tư 70% số vốn vào stocks và 30% còn lại vào bonds. Tuy nhiên, Huyền không có đầu tư vào bonds bởi vì Huyền cảm thấy lợi nhuận mà bonds mang lại rất là thấp. Mà Huyền thì còn trẻ, Huyền muốn cái số vốn của Huyền nó tăng nhanh và tăng nhiều. Cho nên ở thời điểm hiện tại, 100% tiền vốn của Huyền là nằm trong stocks. Các bạn nghĩ sao về bonds? Các bạn có dự định đầu tư vào bonds hay không? Hãy comment ở phía dưới cho mình biết nhé! Mình post video vào chiều thứ 6 mỗi tuần. Nếu như các bạn thích những video về tài chính, đầu tư và để dành tiền thì hãy subscribe để chúng ta có thể gặp nhau hàng tuần. Các bạn cũng đừng quên nhấn like để động viên mình nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Bye!